Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nói một chút về cái hiệu ứng búp tiền ở trên cấp độ 4 và tác động của nó ra làm sao thông qua một số cái bài test để các bạn nhìn thấy ngay. Ok, thì cái mình đang muốn nói chính ở đây là cái hiệu ứng này. Thì theo như nhà phát hành có nói rằng đây là cái hiệu ứng khi các bạn nhận được khi các bạn tiêu tốn vàng hoặc là sử dụng năng lượng trong trò chơi game, và đồng thời là các bạn có thể mua các gói hàng trong trò chơi game, nó cũng tăng cái điểm này lên. Và mỗi lần tăng một cấp nó sẽ tăng cường về sát thương và nhận được ít sát thương hơn theo phần trăm. Ví dụ như ở đây là Liên minh A có 88 điểm thì nó sẽ cộng thêm là 88% sát thương và 88% kháng sát thương nữa. Đó. Và với Liên minh B chỉ có 44 cấp thôi thì Liên minh B họ sẽ chỉ được cộng thêm là 44% sát thương và 44% kháng sát thương thôi. Thì trước đây nhà phát hành chưa sửa cái này, nhưng sau đó thì nhà phát hành có thay đổi một chút là nếu như sự chênh lệch giữa hai liên minh A và B nó lớn hơn con số 15 thì sẽ chỉ lấy cái mức trần cao nhất là 15% thôi. Tuy nhiên cái 15% này nó cũng rất đáng để chúng ta thực hiện một vài bài kiểm thử để các bạn nhìn thấy ngay là với cái lượng búp tiền như thế này thì cái cục diện ở trên chiến trường nó sẽ ra làm sao thông qua một vài cái bài test. Ok, thì các bạn có thể nhìn thấy ngay là 15% sát thương và 15% kháng sát thương nó sẽ bằng với cái skill này. Skill này tăng 15% sát thương này. Đó. Hoặc là skill này tăng kháng. Vậy là mình sẽ thử làm một cái bài test là lắp hai skill này cho một đơn vị. Đó, và sau đó chúng ta sẽ đem đi chiến đấu. Và đối phương thì họ sẽ không sử dụng hai cái skill này để tượng trưng cho cái việc là bên đối phương đó bị thua thiệt về cái búp tiền kia. Ok, thì một bên được lợi thế về búp tiền, tức là bên đó sẽ được học hai cái kỹ năng là tăng sát thương và kháng sát thương 15%. Ok, đấy. Rồi, bài kiểm tra đầu tiên sẽ là hai đơn vị 9.2 cùng bắn nhau, trong đó cô nàng nữ thần chiến tranh của bạn Donke sẽ được học hai kỹ năng là tăng sát thương và kháng sát thương 15%. Còn trong khi đó bạn Gagna thì không có sử dụng kỹ năng thêm này. Để chúng ta sẽ cùng xem là cái sự thay đổi này nó tác động như thế nào đến với việc là hai đơn vị cùng bắn nhau như thế này. Và các bạn có thể nhìn thấy ngay là với cái đơn vị của bạn Donke có được học thêm 15% sát thương và kháng sát thương, nó tiêu diệt đơn vị của bạn Gagna rất là nhanh. Và ở đây mình sẽ làm thêm một cái bài test nữa là bạn Gagna sẽ train tiếp một cái đơn vị khác và ra bắn tiếp với cái đơn vị của bạn Donke để xem liệu rằng là với 102 lính của Donke thì tiêu diệt được bao nhiêu lính của bạn Gagna. Đây là cùng là 9.2 như nhau và không tính toán về đồ đạc. Và như vậy các bạn có thể thấy là với 102 lính của mình thì bạn Gagna đã phải tốn 120 lính cơ. Rồi trường hợp tiếp theo thì mình sẽ sử dụng một đơn vị thấp hơn là 9.1 để chiến đấu với một đơn vị 9.2 để xem cái sự chênh lệch từ 15% sát thương và kháng sát thương này nó ảnh hưởng như thế nào. Ok. Và lưu ý rằng là mình sẽ không sử dụng sĩ quan phụ và chỉ mong muốn test ở trên sĩ quan nữ thần chiến tranh để xem là nó thay đổi như thế nào thôi nhé. Và bạn có thể nhìn thấy rằng là đơn vị 9.1 của mình nó có thể đánh giá gọi là nó tiêu diệt ngang ngửa đối với cái bạn Gagna. Ở trong cả hai bài test này, tất cả bài test này mình không sử dụng đồ đạc gì đâu nhé, và cũng không có thêm cái phần buffet gì cả. Và mình chợt nhận ra rằng là bạn cái sĩ quan nữ thần chiến tranh thì nó có thêm xác suất của skill. Vậy là mình đổi thay vì là sử dụng nữ thần chiến tranh thì mình sẽ sử dụng anh chàng là cỗ máy tác chiến. Anh chàng này thì có bộ kỹ năng nó không phụ thuộc vào xác suất gì cả, và chúng ta sẽ cùng xem. Mình đã thực hiện 4 cái bài test, gọi là 4 cái hiệp test khác nhau nhé. Trong khi đó thì bạn có thể nhìn thấy ngay bạn Donke vẫn sử dụng một đơn vị trực thăng là 9.1, còn Gagna thì có đơn vị trực thăng là 9.2. Trong đó là bạn Gagna các bạn có thể thấy là tham gia vào liên minh, nhưng cái liên minh này nó là liên minh clone thôi, nó không có bất cứ một cái búp gì ở trong liên minh này cả nhé. Rồi, và nhìn đến đây thì các bạn có thể thấy ngay là kèo thắng cuộc là nghiêng về bên nào rồi.
Thậm chí các bạn cũng có thể tự mình thực hiện cái bài test này. Nó rất là dễ và nó rất là đơn giản thôi. Bạn không cần phải một liên minh nào cả, và bạn cũng không cần phải nghiên cứu đầy đủ cả. Bạn mang hai cái đơn vị cấp thấp thôi ra đánh nhau cũng được. Ok, và đây là lượt thứ hai để mình liệu rằng là để mình bỏ qua cái tỷ lệ đi, cái tỷ lệ bắn trúng rồi tỷ lệ xuyên giáp hoặc là tỷ lệ chính xác của tất cả các đơn vị. Đấy, để chúng ta sẽ so sánh. Đấy, chứ nếu như các bạn lại bảo là thực hiện một bài test thôi thì nó nghe nó không được khách quan và nó nghe nó không được phiến diện. Nhưng mà đến cái bài test thứ hai này, các bạn nhìn thấy là thậm chí là cái đơn vị trực thăng của bạn Gagna thậm chí còn chưa thể tiêu diệt được hết 1/2 của bạn Donke cơ, đúng không? Đấy, thì chúng ta thấy rằng là cái cúp tiền nó khỏe như thế nào. Ok, đến bài thứ ba chúng ta sẽ cùng xem liệu rằng là với tỷ lệ chính xác được thay đổi thông qua mỗi bài test thì nó sẽ tác động đến như thế nào đối với cái kết quả cuối cùng. Đó, thì đây là bài số 3. Các bạn nhìn thấy là khả năng là bạn Gagna có thể lật kèo được trong tình huống này rồi không? Nhưng mà xin thưa các bạn, đây là đơn vị 9.2 mà đánh nhau với đơn vị 9.1 thôi, nó đã thấy vất vả như thế này rồi, thì liệu rằng là một rally 9.2 khi đấu solo với một rally 9.2 khác thì bên nào thắng bên nào thua các bạn sẽ nghiệm ra ngay. Ok, thì cái này mình thấy rằng là nhà phát hành đang làm mất đi cái hay của một trò chơi game chiến thuật. Nó biến cái trò chơi này thành một trò chơi tiền bạc là chính chứ không còn là trò chơi chiến thuật nữa. Rồi đến bài test thứ tư thì các bạn xem đến cái lượt này. Thì cái lượt vừa rồi các bạn vừa thấy là bạn Donke thì bị thua rồi, rõ ràng thôi. Thì 9.1 phải thua 9.2 là đúng, nhưng mà với tỷ lệ là 19-1-10, tức là một bên chết hết, một bên thì cũng quẻ quặt, cũng rơi rớt còn lại 1-2 lính thôi. Rồi đến bài thứ tư chúng ta sẽ thấy là nó lại quay trở về cái kịch bản cũ là đơn vị 9.1 có thể tiêu diệt hoàn toàn cái đơn vị 9.2 một cách sòng phẳng. Đó. Thì cái việc mà chênh lệch 15% sát thương và 15% kháng sát thương thì các bạn sẽ thấy là mỗi sĩ quan nó đã được học thêm 2 cái kỹ năng rồi. Đấy, và như các bạn thấy là nó sự thay đổi rất là nhiều. Như thế này thì nó sẽ khiến cho một liên minh rất là khỏe nếu như chúng ta có hơn các liên minh khác về cái lượng búp tiền này. Và càng đánh về lâu về dài thì những liên minh mà thua thiệt về búp này chúng ta sẽ không còn lính dự bị để mà chơi nữa. Bởi vì cứ đổi lính như thế này thì không có gì để mà chiến đấu tiếp tục cả. Thì cái trò chơi này nó là trò chơi chiến thuật, nhưng mà bây giờ nó không còn mang tính chiến thuật nữa. Ok, rồi thì hy vọng là thông qua cái bài clip vừa rồi là các bạn đã được nhìn thấy cái mặt tiêu cực của cái phần búp tiền này. Nó có thể cho các bạn cái sự hưng phấn nếu như liên minh của các bạn có được cái lượng búp tiền lớn. Nhưng mà nếu như liên minh của bạn không có được cái búp tiền này thì chúng ta sẽ rất khó để có thể đánh bại được kẻ thù. Kể cả các bạn có sở hữu đơn vị mạnh đến đâu đi chăng nữa thì rất khó để có thể ăn được. Ok, rồi phần cuối của video clip là các cái video khác mà các bạn có thể xem thêm ở trên channel của mình. Nếu như các bạn thấy hay thì xin các bạn một like, share và subscribe cái channel của mình để ủng hộ nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video clip lần sau. Goodbye.